Bí mật thế giới ngầm Sugar Baby Daddy hầu hết đều là mại dâm trá hình. Theo tiến sĩ xã hội học, thạc sĩ tâm lý trị liệu Phạm Thị Thúy, giảng viên Học viện Hành chính Quốc gia Phân viện Thành phố Hồ Chí Minh nhận định, hiện tượng Sugar Daddy, Sugar Baby, ba nuôi con nuôi hầu hết đều là dạng mại dâm trá hình ở hiện nay. Và cần phải nói rõ ràng ba nuôi con nuôi là truyền thống tốt đẹp khi đứa trẻ mồ côi được một người nuôi dưỡng rất tử tế. Nhưng khi người ta lợi dụng danh nghĩa để chăn dắt rau sạch nhằm che mắt thiên hạ thì đó là mại dâm biến tướng. Sugar Daddy, Sugar Baby đang diễn biến rất âm thầm mà rất phổ biến để trao đổi tình và tiền. Và là một chuyên gia xã hội học thì bà nhìn nhận như thế nào về hiện tượng này? Bà Phạm Thị Thúy trả lời, hiện tượng này thì có từ rất lâu, nhưng trước đây tồn tại trong phạm vi nhỏ, giờ công khai quá nhiều ở trên mạng. Và trong quá trình làm việc công tác tham vấn thì tôi đã nghe rất nhiều. Bao nhiêu người vợ tâm sự đã rất bàng hoàng khi phát hiện chồng có con nuôi theo nghĩa và bất nhân. Vấn đề này rất nghiêm trọng về mặt đạo đức, làm tan vỡ nhiều gia đình. Bao nhiêu phụ huynh cảm thấy đau đớn khi phát hiện cho con đi học, nhưng thực ra thì con không đi học mà lại đi làm con nuôi mà thực chất là gái bào. Thực tế thì có những con nuôi là nữ sinh viên. Bà có ngạc nhiên với lối sống của một bộ phận nữ sinh như bây giờ hay không? Thực ra thì tôi không ngạc nhiên, vì từ lâu rồi tôi đã biết một bộ phận nữ sinh đã sa đà trong hành vi và lối sống như thế. Tôi dạy cho sinh viên rất nhiều trường đại học khác từ năm 2001 đến nay, và tôi đã thấy xuất hiện một số trường hợp có hiện tượng những nữ sinh lười học, muốn ăn chơi xả láng nên muốn làm gái bào cho những người đàn ông lắm tiền và nhiều của. Tôi cũng từng gặp rất nhiều trường hợp rất xót xa trong phòng tham vấn. Đó là những nữ sinh đã làm con nuôi gái bao, rồi sau đó bị đánh ghen, bị nhục mạ, khiến dang dở việc học hành, hoặc là có thai ngoài ý muốn, có người để con ra phải đem cho người khác. Theo bà thì những nguyên nhân nào dẫn đến hiện tượng con nuôi và ba nuôi rộ lên như vậy? Đầu tiên đó chính là việc sa sút đạo đức của một số bộ phận. Những cô gái làm con nuôi không còn quan trọng tương lai và bán rẻ danh dự bản thân, sẵn sàng làm gái mại dâm theo hình thức kín đáo hơn, chứ không phải là đứng đường để đổi lấy tiền nhằm thỏa mãn thú vui và tiêu xài của bản thân. Còn những người ba nuôi thì sa đọa, có tiền, có điều kiện và sẽ phản bội vợ con. Đấy là sự sa đọa băng hoại lối sống và đạo đức. Và nguyên nhân khác thì đối tượng con nuôi rất đa dạng, từ sinh viên đến công nhân thất nghiệp. Những cô gái bỏ học giữa trường cũng có thể làm cái nghề này. Nhiều người đã gặp khó khăn trong cuộc sống như là thiếu tiền bạc, học tập, mối quan hệ gia đình, bất ổn tâm lý hay là lỡ làng chuyện tình duyên. Và từ những yếu tố này đã ảnh hưởng đưa đẩy họ vào con đường làm con nuôi gái bào, khiến họ chọn lối sống sa đọa, hưởng thụ và bùng trôi số phận. Và một nguyên nhân nữa là những ba nuôi rất vô đạo đức, kiếm tiền bất chính nên sẵn sàng vung tiền để kiếm con nuôi, phục vụ nhu cầu tình dục. Và lòng tham không đáy về nhu cầu hưởng lạc đã khiến hiện tượng này ngày càng trở nên phổ biến. Và nguyên nhân này liên quan đến hiện tượng xã hội rộng hơn là tham ô tham nhũng và làm ăn phi pháp. Và những ba nuôi nếu tiếp tục sống như vậy thì sẽ gặp nhân quả báo ứng. Và nếu không tử tế thì rất khó để dạy con cái tử tế. Và nếu không chung thủy thì sẽ phải gánh chịu tan vỡ gia đình và sự khinh rẻ của vợ con. Bà Phạm Thị Thủy chia sẻ, hãy sớm thoát khỏi phận con nuôi. Thưa bà có hiến kế nào để góp phần đẩy lùi hiện tượng mà bà nhận định là rất đáng báo động này? Tôi mong mỗi người nhận ra vấn đề và có cách phòng vệ. Người vợ, người chồng phải chú ý hơn đến việc giữ gìn hạnh phúc gia đình để bạn đời không tìm mối quan hệ ngoài luồng. Và bên cạnh đó thì phải nâng cao giáo dục cách sống có đạo đức trong xã hội, đầu tư giáo dục đạo đức trong gia đình, nhà trường và hướng đến việc dạy học sinh có cách sống đói cho sạch, rách cho thơm, kiếm đồng tiền chính đáng và sống có lý tưởng, chứ không phải là bán thân xác rồi lấy tiền. Và cần nhân rộng lối sống thiện lương trong xã hội. Ngoài ra thì các cơ quan quản lý nhà nước phải có trách nhiệm trong việc đẩy lùi nạn mại dâm. Hiện tượng con nuôi ba nuôi là nạn mại dâm trá hình, cần phải điều tra và trừng trị vấn nạn này. Và với những người đang là con nuôi và ba nuôi hoặc là có ý định sa đà vào thì bà có nhắn nhủ điều gì hay không? Tôi xót xa cho những thân phận những người con nuôi. Đồng ý rằng có một bộ phận vì ăn chơi sa đọa, nhưng bên cạnh đó thì nhiều người có những nỗi khổ riêng vì không phải ai cũng muốn chọn lối sống ăn bám người khác. Và sớm hay muộn họ sẽ gặp hậu quả bệnh tật, có thai ngoài ý muốn, hủy hoại tương lai.
Thanh xuân thì không dài, không thể sống trong cái nghề này, và cái phận làm con nuôi mãi, sớm muộn cũng sẽ phải tự làm, tự ăn và tự kiếm sống trên đôi chân của mình. Và đừng để đánh mất những cơ hội quý giá của thanh xuân. Làm con nuôi sau này sẽ rất dễ chán nản, buông lơi cuộc sống, dễ tâm bệnh như trầm cảm, stress, bị dày vò bởi những nỗi đau thân xác. Tôi mong những người con nuôi hãy sớm thoát ra khỏi thân phận ấy, và những cô gái khác đừng để bị dẫn dụ vào con đường này. Và với những ba nuôi, nếu tiếp tục sống như vậy thì sẽ gặp nhân quả báo ứng. Nếu không tử tế thì rất khó để dạy con cái tử tế, và nếu không chung thủy sẽ gánh chịu tan vỡ gia đình và nhận sự khinh rẻ của vợ con. Tôi không dạ xuông, mà thực tế đã có những ba nuôi rơi vào tình cảnh ấy. Luật pháp trừng trị. Luật sư Đỗ Trúc Lâm, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã từng giải quyết hậu quả của một baby bị lợi dụng để cưỡng dâm và tống tiền. Và theo luật sư Lâm, hành vi cho quan hệ tình dục để đổi lại tiền, lợi ích vật chất được coi là mại dâm. Và đây là hành vi bị nghiêm cấm theo quy định tại điều 3, điều 4 của luật phòng chống mại dâm. Người vi phạm, tức là người mua dâm, bán dâm, môi giới, có thể bị xử phạt hành chính cũng như xem xét khởi tố hình sự trong một số điều kiện cấu thành tội phạm. Những trường hợp cấu thành tội phạm thì sẽ bị xử lý hình sự. Và theo đó, trường hợp môi giới mại dâm và thu lợi bất chính sẽ bị khởi tố theo quy định tại điều 328 Bộ luật hình sự, với mức phạt thấp nhất từ 6 tháng đến 3 năm tù giam. Còn đối với những người mua dâm đối tượng dưới 18 tuổi thì sẽ xem xét khởi tố hành vi mua dâm với người dưới 18 tuổi, và mức hình phạt thấp nhất là từ 1 đến 5 năm tù. Và nếu mua nhiều lần, nhiều người thì được xem là tình tiết tăng nặng và có thể bị mức phạt cao nhất đến 15 năm tù. Luật sư Lâm cũng cảnh báo một số rủi ro trong quá trình các cô gái trẻ làm sugar baby, như rơi vào cạm bẫy bị bóc lột tình dục và cưỡng ép tài sản. Về hậu quả lâu dài, khi những cô gái này muốn lập gia đình, có cuộc sống mới thì rất khó xóa bỏ quá khứ không tốt đẹp này. Chưa kể kẻ xấu có thể quay phim cảnh nóng để đe dọa các baby này, có nguy cơ biến thành nô lệ tình dục hoặc hạnh phúc gia đình tan vỡ. Về mặt pháp luật thì những baby này có thể bị xử phạt hành chính. Nếu nặng hơn, họ lợi dụng việc mình biết về gia đình, mối quan hệ xã hội hay đời tư của ba nuôi để cưỡng đoạt tài sản thì có nguy cơ bị xử lý hình sự. Và nếu ba nuôi đã có gia đình mà có những mối quan hệ ngoài luồng, chung sống như vợ chồng với con nuôi thì vi phạm chế độ hôn nhân một vợ một chồng, nhẹ thì bị phạt tiền, còn nếu gây hậu quả nghiêm trọng thì sẽ bị khởi tố hình sự. Nhục nhã lắm sugar baby. Có một vài người bạn tôi tiếp cận được, mỗi người từng làm sugar baby hơn 5 năm cho nhiều đại gia khác nhau ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương. Cô gái NTTH mới 27 tuổi mà già trông như 37 tuổi vì lối sống ngập ngụa trong rượu bia mỗi ngày, bị đàn ông giày vò thân xác và mắc bệnh truyền nhiễm. Mặc dù mới 25 tuổi thì H đã tơi tả và không thể làm sugar baby có giá nữa, nên phải giặt đến phục vụ quán bia ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh. Nhục nhã lắm. Nhìn vẻ ngoài son vấn, váy áo sang trọng chứ không ra gì đâu. Họ cho mình tiền thì họ bắt mình phải chiều đủ thứ kiểu tình dục quấy đản, thậm chí bị hỏi đổ cho nhau, kể cả chịu cả đám giày vò, pháo giàn rất ê chề và bệnh tật. 5 năm kiếm tiền bằng cách này, tôi đã gặp bao nhiêu gã đàn ông lịch sự, vẻ ngoài nhưng đầy bầy hoạn ở trên giường. Ngày tôi bị bỏ nhưng đạp ra đường cũng là ngày chẳng còn tiền ở trong túi. Hát chua chát tâm sự trong men rượu say. Cô kể tất cả bạn mình chịu làm con nuôi mà thật ra gọi là gái bào, về sau đều đổ bệnh, cả bệnh truyền nhiễm tình dục, nghiện rượu bia lẫn nghiện ngập ma túy, vào tâm bệnh chán nản, phá phách, bất cần đời. Nhiều cô sau đó thì sa vào con đường làm gái mại dâm hạng bèo, thậm chí nợ nần phải bỏ trốn, sống sôi sống nhủi, dính líu đến pháp luật. Ban đầu mình còn trẻ đẹp và chưa bị qua tay nhiều người thì những gã đàn ông đó chiều chuộng mình, nhưng chắc chắn mần ngọt này sẽ không được bao lâu. Khi họ vất tiền cho mình thì mình phải được đáp ứng sinh lý. Người này đạp ra, kẻ kia ôm vô, chỉ vài lượt như thế là hết đời thanh xuân. Và chưa đầy 30 tuổi, họ đã coi mình như rẻ rách, nhục nhã, ê chề lắm. Hát trải lòng. Và Hát kể chỉ thấy những cô gái chịu làm con nuôi để có chút tiền nhanh, nhưng sau đó đều tơi tả, nghèo khổ và sống bấp bênh qua ngày trong nợ ngập đầu, mà chưa thấy ai đổi đời nhờ tiền bán thân xác cả.